Xin chào các bạn. Trong video trước tôi đã hướng dẫn cho các bạn cách tải và cài đặt phần mềm lập trình Arduino IDE. Bên cạnh đó thì tôi cũng có giới thiệu cho các bạn lại cách kết nối board Arduino với máy tính và thiết lập các cái cổng giao tiếp, tức là ta chọn có cổng board hoặc là chọn cái board Arduino phù hợp với cái Arduino thực tế của chúng ta. Thì trong video này tôi sẽ tiếp tục giới thiệu cho các bạn cái cách mà chúng ta sẽ sử dụng phần mềm lập trình Arduino và một số lưu ý trong quá trình sử dụng. Bên cạnh đó thì tôi cũng sẽ chia sẻ cho các bạn một số tính năng hay là cái chức năng của các cái chân ở trên board Arduino Uno R3. Mời các bạn cùng theo dõi. Thì trên giao diện này, đây là cái môi trường mà cho chúng ta sẽ viết code cho Arduino. Thì các bạn sẽ quan tâm cho tôi một vài cái vấn đề chính sau đây. Đầu tiên, nếu như các bạn viết nhìn xong thì chúng ta sẽ bấm vào cái nút Verify. Thì cái nút này sẽ cho chúng ta là biên dịch chương trình. Nếu như chúng ta có lỗi thì nó sẽ cảnh báo bằng các cái dòng màu cam và nó sẽ chỉ lỗi ở đâu thì chúng ta sẽ đi khắc phục ở đó. Thì sau khi mà chúng ta viết xong thì không có lỗi thì chúng ta có thể bấm Upload để nạp chương trình vào cho Arduino hoạt động. Này. Tiếp theo đây là cái tool. Thì đợt trước tôi cũng đã giới thiệu với các bạn là cách chúng ta sẽ chọn cái board cho nó phù hợp với board thực tế của chúng ta và chọn cái cổng board cho nó phù hợp để chúng ta có thể nạp chương trình vào được. Đây, bên cạnh đó thì trong cái phần file, các bạn quan tâm cho tôi những cái phần chính, đó là phần example. Còn những cái nội dung khác thì tôi nghĩ là nó cũng không có khác biệt gì so với những cái chương trình khác. Thì trong cái phần example, phần này rất là hữu ích cho những bạn mà mới học lập trình. Thì trong đây nó sẽ có cái phần mà ví dụ như chúng ta muốn viết một chương trình cho đọc tín hiệu nó vào nút nhấn hoặc là đọc analog, thì các bạn có thể là lấy từ các cái ví dụ này ra để xem người ta viết code như thế nào và mình có thể chỉnh sửa và mình nạp vào cho cái board Arduino hoạt động. Thì ví dụ như đây là cái chương trình Digital Button, thì cái chương trình này sẽ cho phép chúng ta là đọc tín hiệu một nút nhấn để điều khiển một cái đèn nó ra. Thì để xem được code của nó thì bạn kích vào button, rồi file example digital basic discipline chẳng hạn ha. Thì ví dụ như khi chúng ta mở một chương trình ví dụ lên thì nó sẽ có các cái dòng code như thế này. Thì bên cạnh đó là gì, các bạn sẽ cần lưu ý như sau. Thì chúng ta chỉ nên quan tâm các phần mà có cái chữ màu như thế này đó. Thì khi chúng ta chạy chương trình nó sẽ chạy những cái phần màu, còn những cái phần mà chữ mờ như thế này ha thì nó sẽ không chạy, do đây là những cái phần mà ghi chú. Thì làm sao mà chúng ta có thể là biết nó là ghi chú hay không ha. Thì các bạn thấy là đặc điểm đầu tiên nó là cái chữ M ẩn như thế này ha. Có hai cái vấn đề ghi chú mà chúng ta cần quan tâm, đó là bắt đầu dấu sẹt, dấu sao và kết thúc là một dấu sao, dấu sẹt. Thì khi sử dụng cái lệnh này nó sẽ cho phép chúng ta là ghi chú nhiều hàng đó, tức là những cái nội dung nào mà được bọc bởi dấu sẹt sao và sao sẹt thì đều là những phần ghi chú ha. Bên cạnh đó thì ngoài việc ghi chú một cái đoạn như vậy thì chúng ta có thể là ghi chú một cái hàng. Thì để ghi chú một cái hàng thì chúng ta chỉ cần gõ dấu hai sẹt như thế này thì sẽ làm cho cái dòng của chúng ta nó chuyển qua màu gray như thế này thì nó sẽ là ghi chú. Ví dụ như bây giờ chúng ta thấy là phần pin mode đang là màu cam ha, tức là cái lệnh này sẽ chạy đó. Nếu như chúng ta gõ chữ hai sẹt vào sẽ làm cho cái lệnh này mất đi, không sử dụng được nữa ha, tức là phần ghi chú. Thì bằng ghi chú người ta sử dụng cho cái quá trình là ví dụ như code chúng ta dài, chúng ta muốn đưa vào các cái phần ghi chú để chúng ta sau này chúng ta mở lên chúng ta nhớ, hoặc là chúng ta viết code cho một ai đó để người ta đọc lại đó, thì chúng ta sử dụng các phần ghi chú nha. Rồi thì chương trình nào cũng vậy, nó sẽ có 3 phần chính, tức là cái phần khai báo chương sử dụng. Tiếp theo là cái phần voice setup sẽ cho chúng ta là khai báo chức năng của các cái chân, và chương trình chính là void loop. Ngoài ra các cái chương trình nó phức tạp hơn xíu nữa thì nó sẽ có các cái chương trình con, thì chúng ta sẽ tìm hiểu ở những tập tiếp theo ha. Rồi như vậy là cái phần lập trình của chúng ta, giao diện lập trình nó chỉ dừng lại ở đây thôi. Bây giờ chúng ta sẽ đi tìm hiểu cái module Arduino Uno R3.
ha. Mời các bạn cùng theo dõi. Rồi, chào các bạn. Bây giờ tôi sẽ giới thiệu các cái chức năng của các cái phần tử ở trên cái module Arduino Uno. Thì đối với các dòng Arduino khác cũng tương tự, nó chỉ khác là cái số lượng chân nó nhiều hơn hoặc ít hơn thôi. Thì các bạn thấy là ở đây là một cái con chip con chip xử lý chính ở trên cái bo này. Đó, thì từ cái bo này nó sẽ có cái chân, thì người ta sẽ đưa ra các cái chân sẵn ở đây này. Đó, thì các bạn chỉ việc là cắm vào là sử dụng thôi, chứ không cần phải là thiết kế ra mạch rồi thiết kế mạch rồi in mạch ra ha. Thì bây giờ cái module Arduino này nó rất là tiện lợi. Rồi, thì mà khi chúng ta cấp nguồn vào cho Arduino thì nó sẽ có hai cách. Cách thứ nhất là chúng ta sẽ cấp nguồn thông qua cái cổng nạp ha. Thì khi chúng ta cắm vào máy tính thì nó sẽ có cái nguồn cung cấp cho Arduino hoạt động. Rồi, ví dụ như khi mà chúng ta nạp chương trình xong chúng ta rút cái cáp ra, thì để cho Arduino hoạt động được thì chúng ta phải cấp nguồn thông qua cái cổng này. Thì cổng này nó sẽ giới hạn ở cái điện áp là 7V, từ 5V đến 7V ha. Thì bạn cung cấp cái điện áp cao hơn sẽ làm cho cái bo này nó chết. Rồi, thì ở trên bo này nó sẽ có một cái chân được kết nối với một con đường LED ở trên này, đó là chân số 13. Thì ví dụ như các bạn không có con LED ở ngoài đấu ha, thì các bạn có thể nạp chương trình và khai báo chân LED là số 13 để có thể sử dụng cái đèn LED ở trên cái module này. Rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ có các cái chân mà chúng ta phải quan tâm, đó là chân số A0 đến A5. Thì đối với những con Arduino mà có ghi chữ A phía trước thì cái chân này sẽ cho phép chúng ta đọc cái tín hiệu analog, tức là chúng ta có thể là gắn có cái cảm biến để đọc tín hiệu là nhiệt độ, độ ẩm hay vân vân ha. Thì chúng ta sẽ lấy các cái chân này để đọc. Rồi, chúng ta sẽ có các cái chân số, tức là cái dạng chân này nó sẽ có tín hiệu mức thấp và mức cao. Mức thấp là 0V và mức cao là 5V. Thì trạng thái này là dùng cho cái tín hiệu là tắt mở thôi ha, chỉ có hai trạng thái tắt mở thôi. Thì chúng ta có thể là khai báo cái chân này vừa là ngõ vào hoặc là ngõ ra, tùy theo cái yêu cầu của chúng ta. Nó sẽ khác với những cái module thiết bị khác như PLC đi, thì PLC mặc định là ngõ vào là ngõ vào, ngõ ra là ngõ ra. Nhưng mà Arduino này chúng ta sẽ được phép thay đổi các chức năng của nó trong cái phần mà board setup trong môi trường lập trình. Bên cạnh đó các bạn thấy là những cái chân nó có cái dấu méo ha. Thì những cái chân này ngoài cái việc mà khai báo ngõ ra hoặc ngõ vào số thì nó còn cho phép xuất ra cái tín hiệu analog, có nghĩa là chúng ta có thể điều khiển tốc độ động cơ bằng cái việc phát xung từ các cái chân này ha. Còn những cái chân mà không có dấu méo thì không thể phát xung để điều khiển tốc độ của động cơ hay là các thiết bị khác được. Đó. Rồi, bên cạnh đó là khi chúng ta cấp nguồn vào cho Arduino hoạt động bằng hai cái ngõ này ha, thì nó sẽ hình thành ra một cái nguồn ở trong cái trên Arduino này nè, nó sẽ xuất hiện ra cái nguồn 5V hoặc 3.3V. Thì chúng ta có thể là lấy các cái nguồn này để đi điều khiển đèn LED hoặc là cấp nguồn cho một cái thiết bị khác. Tuy nhiên nếu như chúng ta cấp cái nguồn mà cho nhiều thiết bị quá thì cái dòng ở ngõ ra này nó sẽ không có đủ, sẽ không làm cho nhiều thiết bị nó sẽ không hoạt động được. Do đó là cái việc này sử dụng cái nguồn này chỉ đơn giản điều khiển 1-2 con LED thôi ha. Còn nhiều nữa thì chúng ta nên hạn chế. Đó, thì bên cạnh đó thì các cái chân là TX rồi X, thì những cái chân này nó sẽ cho phép chúng ta là kết nối với các cái thiết bị khác, giống như là module Wi-Fi, module Bluetooth thông qua cổng truyền thì các cái chân truyền nhận TR T là transmit, R là receive là nhận ha. Đó, thì module Arduino cơ bản là sẽ như vậy thôi. Còn tiếp theo sau này những bài tập thì tôi sẽ chia sẻ sâu hơn với những cái tính năng của từng cái phần tử ở trên cái module này. Rồi, như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong cái bài tập ngày hôm nay. Mời các bạn đón xem những cái tập tiếp theo. Xin chân thành cảm ơn.